Welcome back. Destination C1 and C2. Unit 2. Vocabulary. Topic Thinking and Learning. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Unit 2. Đấy. Về từ vựng với chủ đề của chúng ta là Thinking and Learning. Nhìn các bạn thấy choáng chưa? Riêng topic Vocabulary Thinking này, chúng ta có 4 cột và mỗi cột 10 từ là 40 từ. Rồi là topic Vocabulary Learning, chúng ta cũng có 4 cột, mỗi cột 5 20 từ, như vậy tổng cộng 60 từ. Nếu mà chúng ta không có cái kiến thức sẵn, nền tảng sẵn, ít ra là khoảng half một nửa, thì chúng ta học liền 60 từ, đúng không? Thì mình cam đoan là các bạn học nó không hiệu quả trong 1 hay 2 bài, có khi phải 3-4 bài. Đó là lý do vì sao mà chúng ta phải học và tích lũy từ những cái bậc thấp hơn, chứ nếu không là vào đây rất là dễ bị choáng, oải không học được. Nói thế thôi, đúng không? Còn cứ cố gắng, nếu bạn nào mà vẫn quyết tâm thì cứ cố gắng thử theo xem thế nào. Riêng mình thấy là nếu mà cảm thấy không có được khoảng một nửa 50% từ vựng thì chúng ta sẽ phải tập trung nhiều thời gian hơn nữa thì mới học và tiếp thu được. Đấy, mình đã chuẩn bị sẵn cái phần phát âm cho chúng ta ở trong trang 225. Đây, rất nhiều các bạn. Ở đây tại vì người ta diễn giải và bố trí nhiều quá, người ta để ít khoảng trống nên mình ghi nó không có đủ. Do đó là mình cứ trái phải mình ghi cách đọc. Đấy. Topic Vocabulary Database, Unit 2. Đấy, phần đầu là Thinking. Chúng ta có từ assess. Từ này thì chắc là khá quen thuộc với các bạn. Có nghĩa là gì ạ? Đánh giá, là định giá, là ước tính. Đấy. Assess. To carefully consider a situations, person or problem in order to make a judgment. Đấy. Để mà xem xét một cách cẩn thận cái tình huống, con người hoặc là những cái vấn đề để mà đưa ra được một cái sự gì, sự phán quyết, đúng không? Sự quyết định. We try to assess his suitability for the job. Chúng tôi đã thử đánh giá, đúng, hay là cố gắng đánh giá, thử đánh giá cái sự phù hợp của anh ấy cho cái công việc. Đấy. Tiếp tục assess. Đấy. Với ý nghĩa thứ hai là to calculate what something costs or is worth, để mà tính toán xem là cái giá trị của thứ gì đấy, hoặc là gì, cái worth, cái sự giá trị, đấy, chi phí, giá. Our agent will assess the value of your property. Đấy. Agent, các bạn có biết agent nghĩa là gì không? Đại lý của chúng tôi thì sẽ đánh giá xem là cái giá trị tài sản của bạn là bao nhiêu. Đấy. Agent. Đấy. Từ thứ hai, assume. Nhân năm 2, assume. To believe that something is true, even though no one has told you, or even though you have no proof. Đấy. Tin tưởng là cái điều gì đấy đúng, thậm chí là không có ai nói kể với bạn, hoặc là thậm chí bạn không có cái bằng chứng gì cả. Đấy. Cái này thì chúng ta cũng có thể ý nghĩa, xem xét ý nghĩa của nó như là giả định, giả sử, hoặc là chúng ta không biết, chúng ta cho rằng, chúng ta thừa nhận rằng. Có rất là nhiều nghĩa. For example, everyone accepted she was telling the truth, although in fact it was quite a lot to assume. Mọi người thì chấp nhận rằng là cô ấy đang nói, đang kể cái sự thật, mặc dù là trong cái sự việc này thì có khá nhiều cái điều mà được giả sử, giả định. Đấy, assume. Thứ ba, từ này thì các bạn ít gặp. Baffle, đúng rồi. Baffle là động từ. If a problem
someone's behavior baffles you, you cannot understand it or solve it. Từ này thì theo nghĩa thông thường thì tra từ điển ấy có nghĩa là làm trở ngại, hỏng hoặc thất bại. Đấy. Còn ở đây dịch thì có nghĩa là gì? Nếu một cái vấn đề, cái thái độ người nào đấy, đúng chưa? Baffles you, làm trở ngại bạn, đúng chưa? Thì bạn không thể hiểu được nó hoặc là không thể giải quyết được nó. The detectives remain baffled by these murders. Đấy, những cái thám tử thì đã bị trở ngại, đúng chưa? Bởi những cái tên những cái vụ trộm, những cái tên vụ giết người, trong cái trở ngại trong cái việc điều tra đấy, đúng chưa? Tiếp theo là gì ạ? Bias nghĩa là gì ạ? Tính từ ở đây nghĩa là có thành kiến, thiên vị, không công bằng. Bias, preferring one person, think or idea to another in a way that is unfair, đúng chưa? Đấy, không có công bằng. Bias, it was a bias report. Đấy, nó đã là một cái báo cáo thiên vị, không công bằng. Concentrate, động từ. Chúng ta hay có cái cụm từ đó là concentrate on hoặc là focus on, nghĩa là tập trung vào cái gì đấy. Concentrate, to give all your attention to the thing you are doing, đúng chưa? Đấy, đưa tất cả cái sự chú ý của bạn vào một cái điều gì đó mà bạn đang làm. I was sleeping badly and finding it hard to concentrate. Tôi đã không ngủ được, đúng chưa? Đấy, và thấy rằng là rất là khó để tập trung. Consider rất là quen thuộc rồi. To think about something carefully before making a decision or developing an opinion. Đấy, nghĩ về cái gì đấy một cái cẩn thận trước khi mà đưa ra được quyết định hoặc là ý kiến phát triển nào đấy, đúng chưa? Là sự phát triển của một cái ý kiến, quan điểm đấy. She paused and considered for a moment. Cô ấy dừng lại và đã xem xét một lúc, đúng không? Consider tiếp tục là gì? To have a particular opinion about someone or something. Đấy, có một cái quan điểm cá nhân cụ thể về một người nào đấy hoặc là cái thứ gì đấy. They consider it inevitable that some jobs will be lost. Đấy, họ xem xét nó là có thể là gì? Họ xem xét inevitable. Đây, inevitable không tránh được. Đây, inevitable. Họ xem xét rằng là không thể tránh khỏi cái việc là một vài công việc sẽ bị mất, đúng chưa? Đấy. Từ tiếp theo là gì? Contemplate này phía Nam có vẻ không giống. Contemplate. Nhá năm đầu. Contemplate. Mình cảm thấy nó không đúng ở phía trang này. Contemplate. Contemplate. Nhá năm đầu. Contemplate là gì? To consider doing something in the future. Xem xét làm cái gì đấy ở trong tương lai. Contemplate. Mình cứ bị nhấn âm 2. Contemplate. Lên các bạn nhé. Contemplate. Contemplating retirement next year. Tôi đang xem xét là sẽ nghỉ hưu vào năm tới. Contemplate, đúng chưa?
Cái này cũng có nhiều nghĩa nha các bạn. Còn có nghĩa là ngắm hoặc thưởng ngoạn. Còn contemplate ở kia, cái ý đầu của người ta ở đây thì nghĩa là suy nghĩ, suy ngẫm, đúng không? Contemplate, to think very carefully about something for a long time, nghĩ cái gì đó rất là cẩn thận trong cái thời gian dài, đúng không? Đây, I haven't got time to sit around contemplating the meaning of life. Tôi đã có cái thời gian ngồi lại, đúng chưa? Và suy nghĩ về ý nghĩa của cái cuộc sống. Tiếp tục là gì? Cynical. Cái này thì hơi nghĩa nó hơi lung tung một tí. Ở đây các bạn có thể hiểu có nghĩa là hoài nghi, nhưng mà cũng có một ý nào đấy là kiểu như ích kỷ ấy, chỉ biết đến mình ấy. Nên các bạn xem người ta giải thích này nó hơi rối một tí, nhưng mà đại loại là có thể hiểu như vậy. Someone who is cynical believes that people care only about themselves and not yet sincere or honest or expect things. Một người nào đó, người mà gì cynical có nghĩa là hoài nghi về cái sự tin tưởng mà mọi người thì quan tâm chỉ về bản thân họ và không có sincere ở đây, thành thật, thật thà, sincere hoặc là honest cũng trung thực, đúng không? Hoặc là những cái điều mong đợi. Đấy. Cynical. For example, sorry các bạn, chưa hết. Expect things not to be successful or useful. Đấy, không thực sự là thành công hoặc là hữu ích. For example, I know that some of you are very cynical about the proposals. Tôi biết rằng là một vài trong số bạn thì rất là hoài nghi về cái đề xuất này. Proposals, những cái đề xuất này. Deduce cũng khá là quen thuộc, cùng nghĩa với từ infer nghĩa là suy luận, suy đoán, đúng chưa? Infer, học toán thì các bạn sẽ biết cái từ này, deduce, infer đây này. Infer, đấy. Deduce, infer. Sorry các bạn, nhấn âm 2, infer. Đấy, cái này người ta phát âm không chuẩn này. Infer, và nhấn âm thứ 2, suy đoán, suy luận. To know something as a result of considering the information or evidence that you have. Đấy, để biết cái gì đó như là kết quả của việc xem xét cái thông tin hoặc là cái bằng chứng, cái minh chứng mà bạn có. Finding fossils far inland, he deduced that the area had once been covered by water. Sorry các bạn, cái từ này nghĩa là fossil, tìm những cái hóa thạch ở xa hòn đảo đấy. Thì anh ấy làm sao suy luận rằng là cái vùng này đã từng bị ngập nước, bao bọc với nước, sau đấy là sau cái chắc là sự thành tạo của trái đất nó nâng lên hạ xuống của nước lục địa thì nó nâng lên. Đấy, từ tiếp theo đó là deliberate nghĩa là cân nhắc, thảo luận kỹ lưỡng, đúng không? Deliberate. To think about or discuss something very carefully, especially before you make an important decision. Đấy, nghĩ, thảo luận cái gì đó rất là cẩn thận, đặc biệt là trước khi bạn đưa ra một cái quyết định quan trọng, thì chúng ta cần phải deliberate. For example, you should deliberate on what you are going to do. Đấy, bạn nên suy nghĩ một cách thận trọng những cái gì mà bạn chuẩn bị làm. Đấy. The judges deliberated for an hour before choosing the winner. Đấy, cái quan tòa thì đã suy nghĩ, thảo luận cẩn thận trong 1 giờ đồng hồ trước khi mà chọn được cái người chiến thắng. Tiếp theo là gì?
dilemma có nghĩa là danh từ lâm vào cái tình cảnh là tiến thoái lưỡng nan. Tiến thoái lưỡng nan. Dilemma, a situation in which you have to make a difficult decision. Cái hoàn cảnh, cái trạng thái mà ở đó bạn rất là khó, bạn phải đưa ra một cái quyết định rất là khó khăn. I'm in a dilemma over whether to tell him or not. Đấy. Tôi đang ở trong cái trạng thái tiến thoái lưỡng nan mà thì không biết là liệu nên là nói cho anh ấy hoặc hay là không. Dilemma. Như vậy là mới xong có 10 từ đấy các bạn. Trong 40 từ mà chúng ta hết 15 phút rồi. Đấy. Quá nhiều từ rồi. Chúng ta đi nhanh hơn một chút. Discriminate. Discriminate nghĩa là gì? Nghĩa là phân biệt đối xử, hoặc là cả hai nghĩa phân biệt đối xử luôn. To treat someone unfairly because of their religion, race or other personal features. Employers are not allowed to discriminate on the basis of gender. Đấy. Nghĩa là có cái sự phân biệt đối xử bởi vì là có thể là do tôn giáo này, hoặc là cho những cái đặc điểm cá nhân, đúng chưa? Đấy. Tóm lại là discriminate nghĩa là phân biệt đối xử. Đấy. Tương tự như là differentiate hoặc là distinguish các bạn. Nhưng mà cái này thì nó rõ hơn là phân biệt kiểu đối xử. Unfairly kia là kiểu phân biệt ra nhưng không phải là kiểu như unfairly, đúng chưa? Mà đây là chỉ rõ ra cái sự không công bằng trong cái sự phân biệt đấy. Tiếp tục còn có nghĩa là gì? To recognize the difference between things. Đây mới có nghĩa là phân biệt giữa các cái thứ khác nhau này. Discriminate, cái này thì mới giống là differentiate hoặc là distinguish này. Còn trước có cái nghĩa là nó không thiên vị, nó thiên vị, đúng không? Long range missile gì? Sorry các bạn, từ này mình không biết. Missile. Missile. Long range missile attacks simply cannot discriminate between military and civilian targets. Tấn công đơn giản là không thể nào mà phân biệt được giữa quân đội với lại người dân thường đâu. Dubious, not completely good, safe or honest. Nghĩa là lờ mờ, mơ hồ, không có chắc chắn. The story seems a bit dubious to me. Đấy, cái câu chuyện thì dường như là có một chút nữa mơ hồ với tôi. Dubious, hoặc là not sure about the truth or quality of something, or whether you should do something. Đấy, không chắc chắn về cái sự thật, chất lượng của cái gì đấy, hoặc là liệu rằng là bạn nên làm hay là không. I'm very dubious about his ability to do the job. Tôi rất là nghi ngờ, hoài nghi đúng không? Đấy, về cái khả năng của anh ấy để mà làm cái công việc. Estimate nghĩa là gì? An amount that you guess or calculate using the information available. Đấy. Estimate cũng có nghĩa là đánh giá, là ước lượng, là ước tính đấy, giống như evaluate hoặc là assess chúng ta học này từ trên đầu. Estimate. Đấy. For example, according to official estimates, over 25% of carbon emissions come from the United States. Theo cái ước lượng, cái đánh giá chính thức thì hơn 25% cái khí thải carbon đến từ nước Mỹ, đúng không? Estimate
cũng có nghĩa là gì? A statement telling a customer how much money you will charge if they employ you to do a particular piece of work. Đây, ước lượng cái số tiền. The committee are currently getting estimates for repairs to the stonework. Đấy, cái hội đồng thì hiện nay là đang có cái sự ước lượng cho cái sự việc sửa chữa stonework. Stone là cái công trình xây bằng đá. Stonework. Faith, niềm tin, đúng không? Faith, đức tin, lòng tin, niềm tin. Strong belief in or trust of someone or something. I'm delighted to know you have such faith in me. Đấy, tôi rất là hài lòng, rất là sung sướng, hạnh phúc khi biết rằng là bạn đã tin tưởng vào tôi. Gather, giống như là collect, đấy, tập hợp, tụ hợp lại, hoặc là assemble đấy. Cái này chúng ta học rồi. To believe that something is true, although no one has directly told you about it. You are new here, I gather. Nhiều quá các bạn. Genius nghĩa là gì? Someone who is much more intelligent or skillful than other people. Genius nghĩa là gì? Thiên tài, là kỳ tài, đúng không? Đồng nghĩa với brilliance. Xin lỗi các bạn, mình đang bị sổ mũi, đang bị cảm. Genius, đúng rồi đấy. She was a mathematical genius. Cô ấy đã là một cái nhà toán học tài ba. Genius. Đấy, hoặc là a very high level of skill or ability. Đấy, là một cái người mà có kỹ năng rất là tốt, khả năng trình độ cao đấy. Baking allows you to show your creative genius. Đấy, baking thì chấp nhận bạn để mà thể hiện cái sự sáng tạo, cái tài năng của bạn. Creative genius. Tiếp tục là gì? Grasp nghĩa là gì? To understand something. Đấy, hiểu cái gì đấy. Grasp, nắm được, hiểu được. Cũng có nghĩa là túm chặt, nắm chặt là cái gì đấy. Thì chúng ta ở đây để chia làm hai, ví dụ nắm được, giữ được cái gì, hiểu được cái gì đấy. Đấy, thì là understand, đúng không? Perceive, nhưng mà túm chặt, nắm chặt thì là hold hoặc là clasp. Không biết là khi mà mình đọc thế mình sẽ phát âm không chuẩn thì nhiều khi các bạn không biết được là cái từ mình muốn đề cập là cái gì, nhưng mà tạm thời là các bạn cứ nghe như thế, chứ nếu mà mình cứ ghi ra từng từ một thì chắc là không biết bao giờ học xong. Đấy, các bạn nghe được thì được, còn lại không được thì cũng không sao, bởi vì đấy không phải là cái mục tiêu chính của bài học đưa ra. Đấy, còn nếu các bạn nghe nó quen thuộc thì sau này gặp thì được thì cũng tốt thôi. Đấy. Tiếp tục là gì? Guesswork nghĩa là sự phỏng đoán, ước chừng. Guesswork. Đấy. The process of trying to find the answer to something by guessing, or the answer found by using this method. It was a theory based on poor guesswork. Đó là một cái lý thuyết mà dựa trên cái sự phỏng đoán, đúng không? Cái sự ước chừng. Guesswork. Hunch, cái từ này thì mang ý nghĩa của người Mỹ, người ta hay dùng. Nhưng mà từ thì rất quen thuộc của chúng ta, đó chính là cái sự linh cảm. A feeling that something is true or will happen, although you do not know any definite facts about it. Chúng ta có linh cảm thôi mà, đúng không? I've got a hunch there's be an election soon. Tôi có một cái linh cảm rằng sẽ có một cái cuộc bầu cử sớm. Hunch. Còn có một cái số nghĩa khác nó không liên quan lắm, đó là miếng là khúc gì đấy, mình không rõ lắm, nhưng mà nghĩa của Mỹ ở đây người ta giới thiệu ở đây mà các bạn cũng nên biết, đó chính là cái linh cảm, sự linh cảm. Tiếp theo là gì ạ?
sorry các bạn đang dùng mình này. Bị vấn đề về nhấn âm. Ideology. Ideology. Có nghĩa là hệ tư tưởng. Ideology. Cái này thì chắc là khi mà các bạn học rồi về lên cao một chút, học đại học chẳng hạn, có những cái hệ tư tưởng của người này người kia thì chúng ta mới biết được từ này. Ideology, a system of ideas and principles on which a political or economic theory is based. Cái hệ thống những cái ý tưởng, tư tưởng, những cái nguyên tắc mà những chính trị gia, những cái lý thuyết học và kinh tế dựa trên đó. State control is a fundamental aspect of Marxist ideology. Cái sự điều khiển của những cái gì state, những trạng thái hay những cái bang gì đấy là nền tảng của cái khía cạnh của cái hệ tư tưởng Marxist. An ingenious plan, piece of equipment, etc. Use new and clever ideas. Đấy. Chúng ta đã biết từ genius, so ingenious nghĩa là khéo léo, tài trí, thông minh các bạn, đồng nghĩa với skillful, đúng chưa? Hoặc adroit, skillful, adroit. Đấy. Ingenious, đúng chưa? Đấy. It is an ingenious device for opening bottles. Đây là một cái công cụ rất là hữu ích để mà mở cái chai nước. Inspiration các bạn. Inspiration nghĩa là cái sự đam mê, sự truyền cảm hứng, đúng chưa? Ý nghĩ bất chợt có thế, đúng chưa? Inspiration. A sudden feeling of enthusiasm or a new idea that helps you to do or create something. Đấy, các bạn thấy chưa? Một cái cảm giác hoặc là bất chợt nó thúc đẩy, hoặc là một cái ý tưởng mới giúp các bạn có thể tạo ra cái gì đấy, làm cái gì đấy. Dreams are a rich source of inspirations for some writers. Cái giấc mơ giàu có là cái nguồn cảm hứng cho những cái nhà văn, đúng không? Intuition. Đấy. Intuition nghĩa là gì ạ? Là trực giác đấy các bạn. Gần giống nghĩa là hunch, là linh cảm, thì cái này là trực giác, là feeling, cái cảm giác. Intuition. An ability to know or understand something through your feelings rather than by considering facts or evidence, đúng không? Đấy, cái trực giác thôi chứ không phải là dựa trên cái bằng chứng hay cái gì sự việc nào đấy cả. Archaeologists often use their intuition to decide where to dig. Nhà khảo cổ thì thường dựa vào cái trực giác của họ để mà quyết định nơi nào mà họ sẽ đào với khai quật, phải dig, đúng không? Đấy, đào sới này. Dig. Đấy là công việc của những nhà khảo cổ, đúng không? Justify khá là quen thuộc, bào chữa, biện hộ. Vindicate đấy, giống cái từ vindicate, đúng không? Các bạn, to show that there is a good reason for something. Đấy, để chỉ rằng là có cái gì lý do tốt để mà làm cái điều gì đấy, đúng chưa? Đấy, bào chữa, biện hộ. Especially something that other people think is wrong. You'll be expected to justify your actions. Đấy, bạn được mong đợi là biện minh, bào chữa, chứng minh cho những cái hành động của bạn. Đấy. Từ này khá thú vị, có hai cách viết đây các bạn nhé. Naive. A naive person lacks experience of life and tends to trust other people and believe things too easily. Đúng thế đấy. Giải thích lằng ngằng thế nhưng mà chúng ta có thể hiểu rằng đây là
có nghĩa là mang tính chất là ngây thơ chất phác, đúng nghĩa đấy. Người nào đó thiếu kinh nghiệm về cuộc sống và hướng tới cái việc là tin tưởng vào người khác, tin vào những cái điều gì đó một cách dễ dàng, thì đó là anh này ngây thơ quá, đúng không? Ai nói gì cũng nghe, ví dụ thế. Naive, I was a naive 7 years old at the time. Đấy. Naive. Notions, an idea or understanding of something. Một cái ý tưởng hoặc là cái sự hiểu cái gì đấy. I haven't the faintest notion that you're talking about. Nghĩa là gì? Tôi hoàn toàn là không rõ, đúng chưa? Faintest đây, mờ nhạt không rõ này, faintest. Cái gì? Những cái ý gì, những cái điều gì mà bạn đang muốn nói, cái khái niệm, đấy. Concept. Đấy. Những cái điều mà bạn đang nói. Ở đây cũng có nghĩa là những cái ký hiệu này các bạn nhé. Đấy. Notion cũng giống như là abbreviation này các bạn ạ. Tiếp tục là gì? Optimistic. Khá quen thuộc với chúng ta rồi, nghĩa là người lạc quan. Đấy. Chúng ta có từ sanguine, không phải sanguine, sorry các bạn. Đây có cái từ đồng nghĩa này. Trước tiên là mình tra ra. Đấy. Optimistic đây. Sanguine. Sorry các bạn. Sanguine. Đấy. Optimistic là lạc quan, đúng chưa? Đấy. Sống là phải có sự lạc quan như vậy. Someone who is optimistic is hopeful about the future and tends to expect that good things will happen. Đấy. Những người mà lạc quan ấy thì thường có hy vọng về cái tương lai và hướng tới mong những cái điều tốt đẹp sẽ xảy ra. Optimistic. She said that she was optimistic about the future of the company. Đấy. Đôi khi thì lạc quan là rất là tốt, rất có lợi. Nếu mà chúng ta suy nghĩ bi quan thì rất là khó để chúng ta tiếp tục làm cái gì đấy. Nhưng mà đừng có lạc quan quá. Optimistic based on beliefs that are took. Tiếp tục. Đấy. Optimistic based on beliefs that are too confident. Đúng chưa đấy? Niềm tin dựa vào quá tự tin thì rất nguy hiểm. That's a very optimistic assessment of the overall situations. Đó là một cái đánh giá rất là lạc quan về cái tổng thể cái hoàn cảnh hiện tại, cái vị trí hiện tại. Optimistic. Tiếp tục chúng ta có từ paradox. Paradox nghĩa là gì? Nghịch lý, ngược đời. A person, think or situation that is changed. Đấy, các bạn thấy rất là lạ. Because they have features or qualities that do not normally exist together. Đấy, có những cái điều rất là không thường xuyên tồn tại với nhau. Những cái điều rất là kỳ lạ, nghịch lý. We get this apparent paradox. People migrating to an area that has very high unemployment. Chúng ta đã có cái sự xuất hiện của cái sự nghịch lý về những người mà migrating là những người di cư. Di trú, di cư đây đúng không ạ? Migrate. Sorry các bạn, Migrate. như vậy đọc là migrating, không phải đọc là migrating. Di cư đến một cái vùng đất nào đó mà có cái tỷ lệ thất nghiệp cao thì không hiểu làm sao mà lại di chuyển đến đấy làm gì, không chả đấy. Người ta chỉ đến cái miền đất hứa thôi chứ, đúng không ạ? Đấy sẽ là một cái nghịch lý mà cần phải xem xét, đúng không ạ? Pessimistic, sorry các bạn, pessimistic. Đấy. Đối diện với lại ngược với optimistic thì chúng ta có pessimistic, nghĩa là bi quan. Đấy. Despondent, sorry các bạn. Chúng ta có cái từ na giống thế. Despondent nghĩa là chán nản, nản lòng cái gì đấy. Thì đây có nghĩa là pessimistic. Đúng chưa? Someone who is pessimistic
is not hopeful about the future and tends to expect the bad things will happen. Đấy, ngược lại với anh bên trên thôi. She said that she was pessimistic about the future of the company. Đối ngược lại câu trên. Cô ấy đã nói rằng là cô ấy thì rất là bi quan về cái tương lai của công ty. Pessimistic, là thinking that the worst thing will happen in every situation. That's a very pessimistic assessment of the overall situation. Đấy. Tiếp theo là plausible. Từ này thì mình đoán rằng là không nhiều bạn biết đúng không? Đó là từ lạ, plausible. Từ này thì lại có nghĩa rất là quen thuộc, đó là có vẻ hợp lý, đáng tin cậy, đúng, có nghĩa giống với từ likely, đúng chưa, hoặc là reasonable. Thì từ này là plausible. Đây là likely này, to be true, có thể là đúng này, honest or suitable. A bomb was the only plausible explanation for the crash. Một cái quả bom thì đã chỉ là gì? Là có thể là cái sự giải thích cho cái sự đổ vỡ, cái sự vỡ này. Crash. Ponder cũng khá lạ, nhưng mà nghĩa thì lại không có gì lạ cả. Đó chính là suy nghĩ, cân nhắc, deliberate hoặc là consider này. Và cũng một phần của cái nghĩa của cái từ tí nữa chúng ta sẽ được giới thiệu. Đấy. Ponder, đấy, to think carefully. Đấy, các bạn thấy suy nghĩ một cái cẩn thận mà. Đấy, giống với từ chúng ta đã học ở bên trên. Đúng chưa? Giống từ đã học ở bên trên. Before reaching a decision, đấy, giống đúng. I'm still pondering whether to tell Jenny or not. Đấy, cũng đang đấy, vẫn là đang suy nghĩ đúng không? Liệu là có nên nói cho Jenny hay không, đúng không? Đấy. Prejudice nghĩa là gì? Có thành kiến, biểu lộ cái thành kiến. Prejudice. Someone who is prejudiced has an unreasonable opinion or feeling about someone or something, especially hatred or fear of a particular group of people. Đấy. Rafferty's reporting was clearly biased and prejudice against the homeless. Đấy. Cái báo cáo của Rafferty thì đã rõ ràng rằng có cái sự thiên vị và có cái thành kiến chống lại cái gì? Homeless nghĩa là cái người vô gia cư. Đấy. Có thành kiến. Prejudice, bias and prejudice. Đấy, nghĩa nó gần giống nhau vậy, đúng không? Tiếp tục mấy cái từ có nghĩa na ná giống nhau này các bạn này. Presume nghĩa là cho là, coi là, đúng, từ assume này các bạn. Presume với assume là nghĩa giống nhau. To think someone is true because it is likely. Although you cannot be certain, nhưng mà vẫn nghĩ là đúng, cho rằng là đúng. I presume, I assume you already ordered lunch. Tôi cho rằng là bạn đã đặt cái bữa trưa. Query nghĩa là gì ạ? Câu hỏi, câu chất vấn. Query. A question that you ask because you want information or because you are not certain about it. Đúng, cái câu hỏi mà bạn hỏi bởi vì bạn muốn có cái thông tin, hoặc là bởi vì bạn không chắc chắn về cái điều gì đấy. We have a number of queries regarding delivery. Chúng ta có một số những câu hỏi về việc xem xét cái sự vận chuyển, giao hàng. Query. Động từ là to ask a question about something because you have doubt about it. Có cái sự nghi ngờ về nó nên là đưa cái câu hỏi. Đúng là it is not for us to query his decisions. Đấy. Điều đó thì không phải cho chúng ta để mà hỏi, đúng, để nghi ngờ anh ấy, chất vấn ấy, cái quyết định của anh ấy. Đấy, lại thêm một từ nữa này các bạn này. Cách dùng nữa là to ask something. Who would do such a thing? He query.
tra cho các bạn cách đọc xem. Query. Query. Đấy, chúng ta có từ reckon nghĩa là gì ạ? To believe that something is true. Reckon nghĩa là gì? Tính đến, kể đến. Nếu mà có nghĩa như thế là count hoặc là calculate, hoặc là như mình đã nói sẽ có cái nghĩa giống đó chính là từ cho là, đoán là. Đấy, to believe that something is true, đấy, cho là, đoán là, cũng nghĩa như vậy. Như vậy rất là nhiều nghĩa, nhiều từ có nghĩa tương tự nhau. I reckon there's something wrong with him. Tôi cho rằng là có cái gì đó nó sai với anh ấy. Reckon. Cả reflect, từ này thì chúng ta trước nay hay biết đến với nghĩa là gì ạ? Phản chiếu, đúng không ạ? Phản ánh lại với cái nghĩa của mirror, nhưng mà bây giờ cũng có nghĩa là suy nghĩ, suy ngẫm. Reflect. To think, đấy các bạn thấy chưa? To think about something carefully and seriously. Nghĩ cái gì đấy mà rất là cẩn thận, suy nghĩ, suy ngẫm mà, đúng chưa? Đấy. Josie reflected on how easy she could have been killed. Josie thì đã suy ngẫm xem là cái sự dễ dàng như thế nào mà cô ấy có khả năng tiêu diệt được cái gì biết. Đấy. Cái câu này nghĩa nó thế nào, nhưng mà tóm lại reflect nghĩa là suy nghĩ, suy ngẫm. Đối với nghĩa ở câu này chúng ta có skeptical đấy, hai cách viết, đúng không? Skeptical cũng có nghĩa là giống cái từ cynical, đúng không? Cynical nghĩa là hoài nghi đấy. Doubtful này, đúng không? Doubtful hoặc là suspicious, đúng không? Đấy. Tóm lại skeptical nghĩa là having doubts, đúng không? About something that other people think is true or right. Đấy, cái sự tính từ nghi ngờ, hoài nghi. Harrison approved the plan, but Riley remains skeptical. Đấy. Harry thì đã thông qua cái đề xuất, cái kế hoạch, đúng không? Nhưng mà Riley thì vẫn còn skeptical, là vẫn còn hoài nghi, đúng không? Speculate nghĩa là gì ạ? Là suy đoán, đưa ra ý kiến, giống với từ ponder mà lúc nãy mình đã nói đấy. Ponder chúng ta đã học đấy, hoặc là chúng ta có suy đoán ước đó là conjecture, đúng không? Hoặc là rồi ponder, conjecture, speculate đấy. To consider or discuss why things has happened. We can only speculate on the reasons for his sudden resignation. Cái sự đột ngột từ chức đấy, đúng không? Resign. Đấy, cái sự từ chức này các bạn này. Cái từ chức là resign thì chúng ta học ở bài những phần trước rồi. Resignation. Sorry các bạn, cách đọc không phải là resignation mà là resignation. Resignation. Đây, chết thật, mình đọc sai nha các bạn. Resignation. Hóa ra là vậy các bạn. Resignation. Resignation là cái sự từ chức đấy, đúng không? Đấy. Sự từ chức, đúng không? Cuối cùng là chúng ta có từ suppose. Suppose nghĩa là giả thiết, giả định, giống với từ guess hoặc là presume mà chúng ta đã học đấy, đúng không? To believe that something is probably true based on your experience, your knowledge and any information that you have. Nhưng mà cái này là phải dựa trên cái kinh nghiệm này, kiến thức hoặc là những cái thông tin mà bạn có. She was about 35. Dexter suppose. Đấy. Cô ấy đã 35 tuổi. Dexter giả sử như vậy. Đấy, thì cái phần từ vựng đấy, với cái topic là thinking thì đến đây là mình tạm dừng ở đây, tại đã 45 phút rồi. Thì còn cái phần tiếp theo về learning thì chúng ta sẽ ở bài học tiếp theo. Đấy, các bạn thấy là 40 từ vựng. Đấy, rất là vất vả, cố gắng là phải luyện tập, rồi viết đi viết lại nhiều lần, rồi đưa ra những cái câu ví dụ
những cái hoàn cảnh để chúng ta sử dụng thì mới nhớ được, không thì cũng như là nước đổ lá khoai thôi, đúng chưa? Đấy. Rồi hẹn gặp lại các bạn vào phần 2 của cái về từ vựng, đúng chưa? Chào các bạn.